Đây là sản phẩm được nhập khẩu hoàn toàn từ Pháp, nguyên hướng giảm cân Sambil tinh chiết từ 7 loại thảo dược quý bao gồm chiết xuất từ quả Guarana, trà xanh, xương rồng Nopal, quả mâm xôi, dứa, bột Grape Mark và đu đủ, là giải pháp giảm cân an toàn, hiệu quả từ thiên nhiên. Đặc biệt, Sambil chủ chiết xuất từ quả Guarana và xương rồng Nopal có nguồn gốc từ Mỹ Latin, mang đến cho người dùng 5 tác dụng nổi trội. Giúp giảm hấp thu chất béo, giảm tích mỡ thừa tại các vùng eo, bụng, mông, đùi, tăng ly giải mỡ thành năng lượng, từ đó làm giảm kích thước tế bào mỡ, giảm cảm giác thèm ăn, hạn chế nguồn năng lượng hấp thu, từ đó giúp giảm cân nặng, phòng ngừa các bệnh mãn tính do béo phì gây ra như tim mạch, tiểu đường, rối loạn nội tiết, xương khớp, ung thư. Bổ sung vitamin và khoáng chất từ thảo dược giúp làm đẹp da, hạn chế da nhăn nheo. Sambil, giảm cân, kiểm soát cân nặng hiệu quả.